次列车。列车运行前方到站是青岛车站，本次列车全列禁止吸烟，感谢您的配合。Ladies and gentlemen, welcome to take this train. The next stop is Qingdao Railway Station. Smoking is banned on this train. Thank you for your cooperation. Mến chào tái ngộ cùng các bạn đã ghé qua kênh Su Đó đây. Tiếp tục hành trình khám phá Trung Quốc. Hôm nay mời bạn cùng mình đến thăm thành phố Thanh Đảo nhé. Đây là một thành phố trực thuộc tỉnh Sơn Đông và là thành phố bán đảo, được quy hoạch riêng theo phong cách nửa hiện đại, nửa đương đại. Những tòa nhà chọc trời đang xen cùng với những khu nhà mang kiến trúc phương Tây, cùng với eo biển lặng gió và bãi cát mịn kéo dài như một châu Âu thu nhỏ, còn mang thêm chút hơi thở của vùng đất địa Trung Hải. Từ lâu, Thanh Đảo đã trở thành điểm du lịch mùa hè nổi tiếng tại Trung Quốc. Những cung đường đi dạo ven biển nên thơ, những bãi tắm với nước biển xanh trong vắt, mỗi một góc nhìn đều mang lại cho Thanh Đảo giá trị thị giác trên cả tuyệt vời. Hãy cùng mình đến thăm Thanh Đảo để biết được vì sao nó là một trong top những thành phố nổi bật của Trung Quốc trong hơn 10 năm trở lại đây. Và chúng ta cùng nhau tận hưởng không khí mùa hè tại Thanh Đảo với biển xanh, cát trắng và nắng vàng nhé. Thanh Đảo nằm trên bờ biển Hoàng Hải và phía nam bán đảo Sơn Đông. Tên của thành phố này được đặt theo tên của một hòn đảo nhỏ trên biển có tên là Tiểu Thanh Đảo và một ngôi làng nhỏ ven biển có tên là làng Thanh Đảo. Thanh Đảo là một thành phố cấp quận trực thuộc tỉnh Sơn Đông. Tính đến cuối năm 2023, thành phố này có thẩm quyền đối với 7 quận và 3 thành phố cấp huyện, gồm có quận Thành Nam, quận Thành Bắc, quận Hoàng Đảo, quận Lao Sơn, quận Lý Thương, quận Thành Dương, quận Tức Mặc, thành phố Giao Châu, thành phố Bình Độ và thành phố Lai Tây. Tính đến năm 2024, dân số thường trú ở Thanh Đảo có hơn 10,5 triệu người. Trong lịch sử, thẩm quyền của Thanh Đảo đã thay đổi nhiều lần. Nền văn minh xuất hiện đầu tiên vào thời kỳ Đồ Đá mới và thuộc về bộ tộc Đông Di. Từ thời nhà Hạ, nhà Thương kéo dài đến thời nhà Minh và nhà Thanh, khu vực Sơn Đông vẫn luôn nổi tiếng là vùng đất phức tạp và khó quản lý. Những thành phần bất mãn và chống đối với triều đình phong kiến Trung Quốc đều chọn Sơn Đông là địa bàn an toàn để ẩn nấp và hoạt động. Năm 1897,
Năm thứ 23 đời vua Quang Tự nhà Thanh, sau khi Đức Quốc xã thành công thuê lại Thanh đảo, họ đã đầu tư rất nhiều vào việc xây dựng Thanh đảo với mục tiêu xây dựng một thuộc địa kiểu mẫu. Họ đã thành lập khu tô giới Giao Áo. Thanh đảo trở thành thành phố viễn đông điển hình trong chiến lược xây dựng thuộc địa của Đức. Năm thứ 3 của Trung Hoa Dân Quốc, năm 1914, chiến tranh thế giới thứ nhất bùng nổ. Nhật Bản thay thế Đức chiếm vịnh Giao Châu, giành lấy quyền quản lý Thanh đảo. Thanh đảo được giải phóng vào ngày 2 tháng 6 năm 1949 khỏi Nhật. Sau khi được giải phóng, Thanh đảo trở thành thành phố trực thuộc tỉnh Sơn Đông. Thanh đảo là một trung tâm kinh tế và là thành phố cảng quan trọng ở bờ biển phía đông bắc Trung Quốc. Đây là một cảng thương mại quốc tế lớn và là trung tâm vận tải biển chạy dọc theo lưu vực sông Hoàng Hà và bờ biển vành đai Thái Bình Dương. Kinh tế biển, giao thông biển, du lịch biển, nuôi trồng và đánh bắt thủy hải sản đã góp phần lớn vào sự giàu có và diện mạo đổi mới của thành phố Thanh đảo ngày nay, đồng thời cũng đưa cái tên Thanh đảo vào danh sách bảng xếp hạng những thành phố đáng sống nhất tại Trung Quốc. Cầu vượt biển Vịnh Giao Châu Thanh đảo. Đây là một tuyến đường vượt biển nối liền quận Hoàng Đảo, quận Thành Dương, quận Lý Thương và thành phố Giao Châu thuộc Thanh đảo, tỉnh Sơn Đông, Trung Quốc. Cầu nằm trên vịnh Giao Châu và là một phần quan trọng của mạng lưới đường cao tốc Sơn Đông. Cầu được xây dựng vào tháng 12 năm 2006 với khả năng xây dựng thăng tốc chỉ sau 4 năm. Vào tháng 12 năm 2010, cầu chính thức đưa vào hoạt động. Tổng chiều dài của cầu là 42,23 km. Mặt cầu là đường cao tốc 2 chiều với 8 làn xe, tốc độ thiết kế là 80 km/h. Cầu Vịnh Giao Châu có kết cấu và hình dáng độc đáo, mới lạ, mang vẻ đẹp hiện đại, không chỉ phản ánh phong cách đổi mới trong kiến trúc và đô thị của Thanh đảo, mà còn mang bầu không khí hiện đại, hào phóng. Đây là một trong số ít dự án cụm cầu hiện đại trên thế giới. Sau khi hoàn thành, cây cầu cũng trở thành một công trình mang tính biểu tượng cho thành phố Thanh đảo.
Thanh Đảo là một thành phố ven biển xinh đẹp với nhiều danh lam thắng cảnh nổi tiếng, nằm rải rác như những viên ngọc trai trên bờ biển Tiền Hải của Thanh Đảo. Đường đi dạo ven biển giống như một dải ruy băng, như một sợi dây kết nối những viên ngọc trai lại với nhau một cách tự nhiên để tạo thành một tổng thể cảnh quan hoàn chỉnh. Những đại lộ lớn từ trung tâm Thanh Đảo đều có điểm kết thúc là con đường ven biển này. Những công viên, bãi cát và công viên đồi thấp đều có góc nhìn lấy biển làm trung tâm. Tại đây tập trung vào khả năng ngắm nhìn đại dương bao la và cảnh quan thành phố từ xa, nên hạn chế trồng các loại cây cao, cây cổ thụ, chỉ trồng các loại hoa thân thấp và cây bụi để không cản trở tầm nhìn của du khách khi đến đây tham quan. Vì là một thành phố biển nên chắc chắn không thể thiếu bảo tàng hải quân, công viên nước và thế giới dưới đại dương. Những công trình dưới nước, thủy cung cũng như các loài động vật biển được triển lãm có đầu tư cao và hoành tráng với đa dạng các chủng loài. Từ khoảng đầu mùa hè, ở bãi biển Thanh Đảo có một hiện tượng thiên nhiên vô cùng thú vị. Sau 11 giờ đêm, khi ánh sáng của thành phố và những tòa nhà cao ốc tắt dần, trả lại sự hiện diện của bóng đêm, người ta vẫn nô nức kéo nhau ra các bãi tắm ở Thanh Đảo, nhưng không phải để tắm biển, mà là nhìn ngắm những đợt sóng biển vỗ vào bờ cát và phát ra ánh sáng xanh ảo diệu. Các nhà khoa học cho biết rằng nguyên nhân của hiện tượng này là do sự phát quang của một số sinh vật. Chúng được nhận định là các loài phù du sống lơ lửng trong nước biển. Loài sinh vật phù du gây ra hiện tượng trên thuộc họ tảo biển. Loài tảo biển này ban ngày phát ra ánh sáng màu đỏ và cũng chính là nguyên nhân gây ra hiện tượng thủy triều đỏ. Ban đêm chúng lại phát ra ánh sáng màu xanh dạ quang chuyển động trong nước biển và gây ra hiện tượng nêu trên. Đồng thời, do số lượng cá thể đông sau khi trôi dạt vào bờ biển cũng tạo thành một bãi cát màu xanh phát sáng tuyệt đẹp trong đêm. Từng đợt sóng va đập vào bờ cát tạo ra từng đợt ánh sáng nhảy múa lăn tăn theo từng con sóng, như một dải tần số âm nhạc của một giai điệu được sáng tác bởi đại dương, như một món quà lãng mạn mà đại dương bao la vỗ về lấy bờ biển Thanh Đảo. 哦，他们没空。我靠，看到了没？
Việc xây dựng lối đi dạo ven biển đã giới thiệu những khái niệm thiết kế về giao thông ven biển tiên tiến của Thanh Đảo. Đây là con đường ven biển tập trung hầu hết các địa điểm du lịch cũng như bãi tắm tại Thanh Đảo. Với tổng chiều dài hơn 40 km, đường đi dạo ven biển kết nối các điểm tham quan du lịch chính của thành phố như công viên, bãi tắm, quảng trường, bảo tàng. Nó tạo nên một hệ sinh thái cảnh quan ven biển độc đáo, đầy đủ tiện nghi, tạo sự thuận tiện trong quá trình di chuyển để tham quan cho du khách giữa các địa điểm. Di chuyển trên con đường dành cho người đi bộ và chiêm ngưỡng cảnh quan quyến rũ của bờ biển thành phố đảo là một thú vui khiến cho mọi người nán lại Thanh Đảo lâu hơn. Phải mất khoảng 1 ngày để đi bộ hết toàn bộ con đường ven biển này. Khu danh lam thắng cảnh Bát Đại Quan nằm ở quận Thành Nam. Khu tham quan này nằm dưới chân núi Thái Bình. Bát Đại Quan được xây dựng vào những năm 1930 với diện tích hơn 70 hecta. Đây là khu nghỉ dưỡng danh lam thắng cảnh nổi tiếng ở Trung Quốc. Bát Đại Quan là danh lam thắng cảnh phản ánh rõ nét nhất của Thanh Đảo, đặc trưng với phong cách hồng ngói, lục thụ, bích hải, lam thiên. Trong quá khứ, đây là khu biệt thự dành cho giới tư bản quan liêu, dùng để nghỉ dưỡng và giải trí. Sau khi giải phóng, chính quyền nhân dân đã tiến hành cải tạo toàn diện Bát Đại Quan, biến nơi đây thành một trong những bệnh viện điều dưỡng quan trọng của Trung Quốc. Bát Đại Quan là một trong những khu phố mang phong cách phương Tây với lịch sử và văn hóa nổi tiếng đầu tiên ở Trung Quốc, và cũng là một trong những danh lam thắng cảnh chính khi khách du lịch đến tham quan và vui chơi ở Thanh Đảo. Khu vực này bao gồm 8 con phố mang tên quan như Sơn Hải Quan, Cư Dung Quan, Ninh Vũ Quan, Tử Kinh Quan, Vũ Thắng Quan, Hàm Cốc Quan, Chính Dương Quan, Thiều Quan, vân vân. Tất cả những con đường nói trên đều là tên của những con đèo quân sự nổi tiếng ở Trung Quốc.
để tăng thêm nét nổi bật và độc đáo riêng. Một số con đường tại đây chỉ trồng duy nhất một loại cây nhất định để con đường có sự đồng nhất về vẻ đẹp tổng thể với chủ đề riêng mà nó hướng đến. Bên cạnh đó, ở một số con phố, đường nhỏ, con dốc, lối đi dẫn lên các ngọn đồi, trên những bức tường trống, những nhà nghệ thuật họa sĩ trẻ đã khéo léo lấp đầy bằng những hình ảnh hoạt hình được vẽ tay tỉ mỉ, tạo cảm giác vui mắt, hồn nhiên, gần gũi và yêu đời. Các tòa nhà cổ điển châu Âu ở đây, một số được xây dựng trong thời kỳ Đức cai trị từ năm 1897 đến năm 1914 và phần lớn được xây dựng vào những năm 1930. Nơi này rất khác biệt so với cảnh quan thành phố thông thường ở Trung Quốc, với các công viên bãi cỏ lớn ở khắp nơi và lối dành cho người đi bộ được ưu tiên trong xây dựng. Nhiều cư dân sống trong khu vực này là cán bộ đảng, chính phủ và quân đội đã nghỉ hưu. Có hơn 200 tòa nhà trong khu vực này đại diện cho phong cách kiến trúc của hơn 20 quốc gia, bao gồm Nga, Anh, Pháp, Hoa Kỳ, Nhật Bản, Đan Mạch, Ý, Tây Ban Nha, vân vân. Nơi đây cũng được biết đến với tên gọi là Bảo tàng kiến trúc quốc tế vì tập trung nhiều tòa nhà biệt thự với phong cách kiến trúc của nhiều nước khác nhau trên thế giới. Bát Đại Quang không chỉ là khu triển lãm văn hóa kiến trúc quan trọng mà còn là điểm đến mong muốn của nhiều cặp đôi tại Trung Quốc. Những ngọn đồi thơ mộng, những con dốc tình yêu, những công viên bờ biển trữ tình và những quán cà phê ven biển với phong cách lãng mạn đã đưa đôi lứa đến gần nhau hơn. Có rất nhiều cặp đôi họ chia sẻ rằng lần đầu tiên hẹn hò họ đã đưa nhau đến Thanh Đảo và lần thứ hai họ trở lại Thanh Đảo là để chụp ảnh cưới. Thanh Đảo trong cảm nhận của họ như một bức thư tỏ tình đầu tiên thay lời muốn nói của cả hai. Đó là cơ hội mở cửa của trái tim để rồi đón nhận, kết nối và thuộc về nhau. Cũng vì lẽ đó mà Bát Đại Quang trở thành một trong những trung tâm chụp ảnh cưới lớn nhất Trung Quốc. Mỗi ngày có hàng trăm cặp đôi mới cưới chọn Bát Đại Quang cũng như Thanh Đảo để thực hiện một bộ ảnh cưới để đời. Nổi bật trong kiến trúc của Bát Đại Quang còn có nhà thờ Công giáo. Nhà thờ Công giáo này nằm trong trung tâm khu Bát Đại Quang. Nó được xây dựng vào năm 1932 và hoàn thành vào năm 1934 bởi một nhà thiết kế người Đức. Kiến trúc của nhà thờ này theo phong cách Gothic và La Mã,
tổng diện tích là 11.480 m². Nhà thờ Công giáo là công trình kiến trúc Gothic lớn nhất ở Thanh Đảo, đồng thời đây cũng là nhà thờ duy nhất được thánh hiến ở Trung Quốc. Khu thắng cảnh núi Lao Sơn. Đây là một điểm thu hút khách du lịch nằm ở quận Lao Sơn, thành phố Thanh Đảo, tỉnh Sơn Đông. Tổng diện tích của khu vực này khoảng 446 km². Cảnh quan thiên nhiên ở đây có lịch sử lâu đời, có thể bắt nguồn từ thời Xuân Thu và Chiến Quốc. Trong các thời kỳ mà văn hóa của đạo giáo đặc biệt được thịnh vượng, núi Lao Sơn được mệnh danh là một trong những ngọn núi đạo giáo nổi tiếng. Lao Sơn có nhiều đền thờ đạo giáo như cung điện Thái Thanh, cung điện Thượng Thanh. Khu tham quan này có tổng cộng 5 khu du lịch và một khu danh lam thắng cảnh lớn. Khu danh lam thắng cảnh núi Lao Sơn ở Thanh Đảo được công nhận là một trong những danh lam thắng cảnh trọng điểm của Trung Quốc. Dãy núi chính của Lao Sơn có thể được chia thành 4 nhánh: nhánh Cư Phong, nhánh Tam Tiêu, nhánh Thạch Môn Sơn và nhánh Vũ Sơn. Nơi đây là địa điểm hành hương nổi tiếng của các tín đồ đạo giáo trên thế giới. Văn hóa tín ngưỡng đạo giáo tại Lao Sơn cũng có lịch sử phát triển rất lâu đời. Tại Lao Sơn còn nổi tiếng với nước khoáng. Nước khoáng Lao Sơn được mệnh danh là trường sinh thủy. Có lẽ vì vậy mà trong quá khứ, các nhà tu hành của đạo giáo chọn Lao Sơn làm địa điểm ẩn cư và tu hành. Đến tháng 10 năm 2024, có hơn 100 đền thờ đạo giáo từ nhiều triều đại khác nhau tồn tại ở khu danh lam thắng cảnh núi Lao Sơn.
Dưới chân núi phía nam của núi Lao Sơn, giáp với biển Hoàng Hải, còn có một khu phố nhỏ, một ngôi làng được xây dựng theo độ dốc của sườn núi, hướng mặt ra bờ biển, với chiều dài đường bờ biển khoảng 30 km. Nơi đây gọi là Sa Tử Khẩu, bởi vì đây là nơi con sông Sa Tử đổ ra biển. Sa Tử Khẩu cũng là một khu phố làng chài, có bãi triều dài, rộng và chắn gió. Khi thủy triều rút tạo ra những bãi cạn dài, người ta có thể đi bộ ở đó để đánh bắt các loài hải sản gần bờ, hoặc chỉ đơn giản là ngắm nhìn những đàn hải âu bay lượn săn mồi. Vừa rồi là một số địa danh du lịch thú vị tại thành phố Thanh Đảo, mong rằng góp một phần thông tin hữu ích đến các bạn khắp nơi. Ở Thanh Đảo hiện tại có hơn 100 địa điểm du lịch thú vị khác đang chờ chúng ta khám phá. Nếu bạn cũng là một người yêu thích du lịch Trung Quốc, hãy gợi ý cho mình một thành phố du lịch tiếp theo bên dưới phần bình luận nhé. Mình là Su đó đây. Cảm ơn bạn đã theo dõi, đón xem và ủng hộ. Mến chào và hẹn gặp lại các bạn ở những vlog tiếp theo.